Xin chào mọi người. Hôm nay tôi xin giới thiệu với mọi người về cái vườn cà chua của công ty Xanh Hòa Bình ở xã Nam Bang, huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng, thuộc tập đoàn Môi Trường Xanh. Đây là vườn cà chua, nó có tên là cà chua bíp, và vườn này thì rộng khoảng là 2.000 m². 1.000 m² với 2.000 gốc cây cà chua. Ở đây để các bạn có thể hình dung được cái nguyên lý trồng và chăm sóc cây cà chua này thì tôi thêm được khái quát như thế này. Cây cà chua được gieo hạt ở trong vườn nhà kính, và sau khoảng 1 tháng thì nó sẽ được chuyển ra vườn nhà kính này để gieo vào các cái vị trí của giá thể. Đây, các bạn có thể thấy vị trí các giá thể, các cái ô này, các cái khoảng cách giữa hai gốc cà chua ở đây là khoảng 35 cho đến 40 cm. Và với 1.000 m² này thì chúng tôi có khoảng 2.200 gốc cà chua, và thời gian từ lúc gieo hạt cho đến lúc ra trồng vào trong giá thể này thì mất khoảng 25 ngày cho đến 1 tháng. Và sau khi trồng vào gốc giá thể này, chăm sóc đến thời điểm thu hoạch thì mất khoảng 3 tháng cho đến 3 tháng rưỡi. Và như các bạn được thấy đây thì tới thời điểm này thì cây cà chua này là được khoảng 2 tháng rưỡi rồi, và bắt đầu có dấu hiệu là chín và có thể sắp thu hoạch được. Ví dụ như với cái quả này là chúng ta có thể sắp thu hoạch được rồi này. Đấy, và cái quả này thì toàn là thu hoạch được rồi này. Đây là quả đã thu hoạch được. Tại vì nó vừa chín hường như thế này thì chúng ta có thời gian đóng gói, vận chuyển, và khi đến tay người tiêu dùng thì nó vừa chín đẹp. Đấy, đó là cái thông tin cơ bản mà tôi giới thiệu cho các bạn. Và ở trong vườn này thì ngoài cái cà chua 2.200 gốc thì chúng tôi cũng đang trồng thử nghiệm cái dưa lưới. Và cái dưa lưới này thì được lấy giống từ Nhật Bản, và đây là cái giống mới. Họ cũng cho chúng tôi trồng thử nghiệm, và trong tháng 10 tới thì các chuyên gia Nhật Bản sẽ sang đây và sẽ kiểm tra về cái tính hiệu quả và tính phù hợp của cái giống dưa lưới này ở Việt Nam. Tuy nhiên thì ở đây thì dưa lưới của chúng tôi cũng trồng tương tự cùng một lúc với cà chua, thì cũng gieo hạt ở vườn ươm số 1, và sau khoảng 25 ngày cái này thì chỉ cần 10 ngày thôi là có thể đem ra đây và trồng vào giá thể, cũng tương tự như cà chua. Nhưng mà cái thời gian thu hoạch của nó thì cũng phải 2 tháng rưỡi đến 3 tháng. Có là nó nhanh hơn cà chua được khoảng 1 tháng. Đấy. Và đến điểm này thì dưa lưới đã đơm hoa kết trái rồi. Đây, ví dụ đây là một trái, và đây cũng một trái nữa. Thì ở đây các bạn thấy là nó đã đơm hoa kết trái, tuy nhiên rất là thưa trái. Tại vì ở đây thì các anh em kỹ thuật cũng xử lý tình huống là chính. Mục tiêu đầu tiên của cái vườn này chủ yếu là trồng cà chua thôi, chứ không có trồng dưa lưới. Nhưng mà do trục trặc về kỹ thuật cho nên một số cây cà chua không có đủ được cái diện tích, cho nên dư lại 3 cái hàng giá thể này, cho nên mới lấy giống dưa lưới về để trồng thử nghiệm luôn. Thì thực sự trồng thử nghiệm cho nên cái mức độ thành công là không cao. Ở đây nó bị ảnh hưởng tới yếu tố cơ bản, đó là ánh sáng. Như các bạn đã thấy thì ở đây do nó nằm ở cái sát tường, cho nên bên vách bên nhà bên kia là có hàng cây nó che, cho nên mức độ mà lấy sáng của 3 hàng dưa lưới này nó cũng đang bị ảnh hưởng. Mà đặc tính của dưa lưới là nó ưa sáng, nó phải có ánh sáng nhiều thì nó mới đậu quả sai được. Còn như thế này thì coi như là cái thử nghiệm này của mình là chưa thành công lắm. Đấy, phải thừa nhận là như vậy. Và chúng ta sẽ đi vào sâu trong này để xem. Ở đây thì có mấy người công nhân cũng đang thao tác để chăm sóc này. Bây giờ họ đang là cột cái dây lại để nâng các cái cành cà chua, nâng các cành cà chua cho nó thẳng lên. Đó, tại vì cây cà chua phải được nâng lên ở trên đỉnh cái giàn. Và nhân tiện đây mình cũng giới thiệu thêm luôn là cái giàn này cái giàn nhà kính này thì nó có 2 hệ thống tưới. Hệ thống tưới thứ nhất là hệ thống phun sương. Đấy, hệ thống phun sương là có những cái
cái thòng xuống đây các bạn này, các bạn có thể nhìn thấy được. Đấy. Đó, những cái này là để phun sương. Đó, cái treo treo đó. Còn ở dưới này á, là sẽ có hệ thống tưới rỉ. Hệ thống tưới rỉ. Có là 2 hệ thống tưới. Trong hệ thống tưới rỉ này á, thì các cán bộ kỹ thuật đã được pha chế về cái thức ăn cho cây trồng. Đây, mình có thể thấy đây là cái hệ thống đường ống đầu nguồn, nó dẫn từ máy bơm ở đằng kia đến đây, thì nó chia thành hai nhánh. Một cái nhánh đi ở bên dưới phục vụ cho tưới rỉ là cái nhánh này, đây cái nhánh này. Đó, nó đi ra đây. Nó phục vụ cho các cái ống tưới rỉ. Đây, nó đi đến đây, tới cái ngã ba này thì nó chuyển xuống đây, nó ra đây và nó đi vào từng cái hàng giá thể. Mỗi hàng giá thể này sẽ có hai đường ống tưới rỉ, và mỗi đường ống tưới rỉ này nó sẽ có cái lỗ để nước có thể thẩm thấu vào trong giá thể này. Thì khoảng cách giữa từng lỗ thì nó khoảng là 20 cm, 20 cho đến 25. Đó là cái hệ thống tưới rỉ. Còn cái hệ thống phun sương á, thì nó sẽ đi thẳng lên trên cao đây này.